bầu trời vẫn ngát xanh, gió vẫn trong lành. Nên một ngày đẹp trời, liệu em có muốn lên xe và ra đường cùng anh? Không cần make up, ay, cũng chẳng cần phấn hay son. Cao hơn 1.5 m, nặng gần nửa tạ, nhưng mà em vẫn cứ ngon. Mình gặp nhau vào một ngày đầy gió, khi trong lòng vẫn còn nặng tâm tư. Chỉ thấy anh điều cần vẫn cháy đỏ, em ngồi cạnh anh cái đầu khẽ lắc lư. Đôi tầm mắt nhìn cái phố lúc đêm muộn, ngắm những tòa nhà đèn sáng như sao. Nghe đêm thì thầm và nghe sóng cuộn, em có nghe thấy lòng mình xôn xao. Em ơi có cháy, anh thấy có đám khói ngay đây. Tay em thì không cầm bật lửa, mà sao đốt tim anh cháy to thế này. Vì đầu nhau trên con xe nho nhỏ, nhưng cũng đủ làm anh thấy mênh mông. Qua từng con phố đèn xanh đỏ, một mình anh chấp hết gió đông. Gặp em sau 20 năm cuộc đời, rồi phải lòng qua vài lần đi chơi. Nhìn em là biết ưng anh lắm rồi, chẳng cần anh phải mời. Nhưng em ơi, yêu là phải nói, cũng như đói là phải ăn. Em mà đã thích thì đừng có lăn tăn, khát là phải uống đông lại phải đắp chăn. Anh sẽ tạo điều kiện chữa này qua khó khăn. Chẳng rộng như dài ngân hà, cũng để anh lạc vào mắt em. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.